Thì ra con đã tư tình cùng tướng giặc, hiệp châu thành tan nát chỉ vì con. Phụ thân ơi, con đã lầm. Lầm? Làm thân con gái lầm lỡ một lần là một đời đã hết. Làm vua một nước lầm lỡ một lần là mất cả giang sơn. Lý Thiên Kim, con có biết không? Dạ, con biết. Tội phản quốc, con biết triều đình xử như thế nào không con? Tử hình. Tử hình? Đúng. Phụ thân, tụi con đang chết. Phải, con phải chết đi để đền bù tội lỗi, chết đi để tạ tội với quê hương. Ta sẽ giết con dù có chết trong lòng, vẫn không trùng tay gươm. Còn có oán hận cha không? Con có chết đi. Con phụ lời cha đã hứa hôn mà đi yêu thương tướng giặc hung tàn, làm cha lỗi ước với họ hàng. Mặt mũi nào cha nhìn thế châu? Con nào hay biết chi đâu, đành để lỡ một chuyến đò đời. Lòng đã trót yêu rồi, xin được trọn tình cùng mộ dung. Con, con quyết chung thủy với người yêu, cha sẽ vì danh dự gia đình, vì bổn phận với tống triều mà xuống tay sát tử. Cha, con vui lòng chờ chết, cha ai mạnh tay gương để phủi rồi kiếp phù sinh. Nhiều đau khổ trái ngang, cha ơi, cha ơi, một lại này đây xin được đáp đền. Xin cha thương mà thu rõ lòng con. Cha hãy giết con đi, tình cha đều xa trong như nhau. Con xin dịnh biệt cha già, cuối xin người hãy bao trọng lấy thân. Thiên Kim ơi, giang sơn cha đổi trên đầu, tình phụ tử cha mang nặng trong tim, cả hai cha đều không mắt. Nhưng nếu phải chọn một trong hai, thà cha mất con mất nước, thà cắt ruột mình đau còn hơn chịu quen ôi gia đình. Cha cũng nát tan lòng, nhưng biết làm sao khi con trót gây nên tội, tội tài trời không thể dung tha. Con người cha nào đành đoán giết con, một giọt máu mà cha yêu thương từ tấm bé, cha đã chăm sóc nâng niu cho đến ngày không lớn và trở thành một.